sàn đó, đi sàn của nó chồng nó chắc cũng giàu lắm. How much? Okay. Papa, 1,500,000 भी कितने पड़ेंगे? Hello, my sister. Không có cái nào luôn. Chạy vòng vòng nãy giờ đó bà. Nghe là một tí tô, một tí nữa. Full excuse, vi vill göra från en kvalitetstur. Vi sa ju... Cái sự là như vậy. Ê, bữa cá hường nhiên đó chi cũng ngon lắm. Cái này hả chị? Xưa là trầm luôn á, siêu trầm. Quay
chửi là tức là khóc quá. Đi đi. Thì get fried. Yeah, You can left, yes. Ramen mẹ nó đi, đưa bờ đồ ra với mấy kiểu này nó chơi qua giờ. Dạ hả? But this is for you. Yeah, nhà quán. Chớ đi. Many colors. You buy shop? What looking for? What color you like? Buy more, a bit more. And you want something like that? Mấy bạn chuẩn bị làm dự trữ xăng dầu. Hi, I'm here. Hello. F.O. nè. Đây ạ. Yeah, finish.
No, the one pearl. The one pearl. Hey, you want my spear? Bring it